Chào mừng quý vị đang đến bản tin thời sự quốc tế ngày 7 tháng 10 trên kênh FBNC. Chương trình ngày hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây. Bắc Kinh tuyên bố người dân Trung Hoa trân trọng toàn vẹn lãnh thổ giống như xem trọng đôi mắt của mình. Họ không muốn có hạt cát bay vào mắt và nếu Hoa Kỳ muốn làm hạt cát đó, hãy hỏi trước quân đội Trung Quốc có cho phép hay không. Nữ cường của hòn đảo tuyên bố Đài Loan không khuất phục trước uy quyền kiên quyết tự vệ trước Trung Quốc bằng bất cứ giá nào. Không hề cảnh báo suông, Đài Loan đang phát triển tên lửa hành trình Zhongfeng có thể tiêu diệt các mục tiêu cách xa 1.200 km. Các nhà lãnh đạo Đài Loan đã hạ quyết tâm chiến đấu đến cùng, nhưng hãy cùng xem người dân Đài Loan nói gì trước nỗi lo sợ Trung Quốc tổng tiến công. Một số tin tức đáng chú ý khác, Ấn Độ Trung Quốc dàn quân nghênh chiến ở biên giới. Ngoại trưởng Mỹ lạc quan về mối quan hệ với Pháp. Nga chỉ trích Mỹ làm khó dễ các nhà ngoại giao. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Đài Tiếng nói Trung Quốc mới đây đã đăng bình luận về căng thẳng ở eo biển Đài Loan sau khi hàng trăm chiến đấu cơ từ đại lục áp sát hòn đảo. Bài bình luận dẫn lời phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Ánh cho rằng Đài Loan thuộc về Trung Quốc và Mỹ không có tư cách đưa ra những bình luận vô trách nhiệm. Bắc Kinh sẽ thực hiện mọi biện pháp cần thiết để đập nát nỗ lực đòi độc lập cho Đài Loan. Bà Hoa nhấn mạnh, quân đội Trung Quốc POA vào hôm thứ Hai cử 56 chiến đấu cơ tuần hành góc Tây Nam vùng nhận dạng phòng không IDIZ của Đài Loan là một lời nhắc nhở rằng POA luôn bảo vệ vững chắc sự thống nhất quốc gia và không chừa một cơ hội nào để Đài Loan độc lập. Truyền thông Trung Quốc cho rằng POA là lực lượng giữ an ninh xuyên eo biển, không phải thủ phạm gây hấn. Tuy nhiên, Mỹ lại đưa ra những bình luận vô trách nhiệm để làm đảo ngược trắng đen. Bắc Kinh khẳng định Mỹ mới là bên đáng trách vì làm căng thẳng leo thang ở eo biển Đài Loan. Washington đã luôn xem Đài Bắc như một quân bài chống Bắc Kinh và gần đây tăng cường bán vũ khí, điều tàu chiến tuần hành qua eo biển, tập trung xung quanh Đài Loan. Những hành động này đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc một Trung Quốc. Phía Trung Quốc kết luận, nhiệm vụ quân sự của POA quanh eo biển là chính đáng, họ có sứ mệnh và cũng có sức mạnh để đập nát thế lực ở Đài Loan muốn cấu kết thông đồng với nước ngoài. Ngô Quân, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết, người dân Trung Hoa trân trọng sự toàn vẹn lãnh thổ giống như xem trọng đôi mắt của mình. Họ không muốn có hạt cát bay vào mắt, và nếu Hoa Kỳ muốn làm hạt cát đó, hãy hỏi trước POA có cho phép hay không. Có thể thấy Trung Quốc ngày càng công khai đe dọa Đài Loan, khiến nhiều người lo ngại nguy cơ chiến tranh đang đến gần. Thế nhưng theo tờ Politico, những hành động thị uy của Bắc Kinh cũng có tác dụng ngược. Đó là mối quan hệ không chính thức giữa Đài Bắc và Washington sẽ ngày càng thắt chặt, tạo ra đòn giáng nặng nề cho âm mưu của Bắc Kinh về cô lập Đài Loan. Trên thực tế, vào cuối tuần qua, Mỹ và Anh cùng 4 đồng minh khác đã phô diễn sức mạnh quân sự trên biển Philippines gần quần đảo Okinawa, huy tụ 3 tàu sân bay và 14 chiến hạm tập trận hoành tráng. Đây chính là một thông điệp cảnh báo đanh thép đối với Trung Quốc. Theo Politico, trong tương lai, Bắc Kinh tiến một bước, phương Tây cũng sẽ tiến một bước. Các cuộc tập trận và tuần hành hàng hải quanh Đài Loan sẽ tiếp tục gia tăng. Các chuyên gia dự đoán, cuộc so kè quân sự giữa Trung Quốc với Mỹ, Đài Loan và đồng minh sẽ còn diễn ra gay gắt hơn trong vài năm tới. Truyền thông Đài Loan đã đăng tải một bài viết trên tờ Foreign Affairs với tựa đề Đài Loan vào cuộc chiến cho nền dân chủ do chính nhà lãnh đạo Thái Anh Văn soạn. Trong đó, nữ cường của hòn đảo đã tuyên bố Đài Loan kiên quyết tự vệ trước Trung Quốc bằng bất cứ giá nào. Cụ thể, bà viết rằng Trung Quốc chưa bao giờ từ bỏ tham vọng thôn tính Đài Loan. Sau nhiều năm đầu tư với mức 2 con số vào quân sự, gia tăng hành vi bành trướng ở eo biển Đài Loan, Trung Quốc đang trên đà đổi trắng thay đen, bán rẻ các cam kết về một giải pháp hòa bình để thay bằng một tư thế hiếu chiến. Bà lưu ý rằng kể từ năm 2020, máy bay quân sự và tàu chiến của Trung Quốc không mời mà thường xuyên đến eo biển Đài Loan, và việc Bắc Kinh điều động anh tặc cơ xâm phạm vùng nhận dạng phòng không hòn đảo cũng đã trở thành thường lệ. Bà cũng chỉ ra các máy bay của lực lượng không quân giải phóng nhân dân POA-AF cũng đã đôi lần ngang nhiên vượt qua ranh giới giữa Trung Quốc và Đài Loan. Bất chấp những hành động quân sự gây hấn này, bà Thái khẳng định người dân Đài Loan đã nói rõ với toàn thế giới rằng nền dân chủ là không thể thương lượng. Đài Loan sẽ không cúi đầu trước quyền uy, nhưng cũng sẽ không trở thành nhà thám hiểm, ngay cả khi đã nhận được sự đông đảo sự ủng hộ từ cộng đồng quốc tế. Nữ lãnh đạo vẫn tỏ ra mềm mỏng, khẳng định sẵn sàng đối thoại cởi mở với Trung Quốc, miễn là các cuộc thảo luận sẽ diễn ra trên tinh thần bình đẳng và không có điều kiện tiên quyết về chính trị. Bà cho biết chính quyền Đài Bắc đang nỗ lực hiểu Bắc Kinh sâu sắc hơn để tránh hiểu sai và đánh giá sai.
Đồng thời, nhà lãnh đạo cũng cam kết hợp tác với các nước láng giềng trong việc ngăn chặn các cuộc đụng độ vũ trang ở vùng biển Hoa Đông và Biển Đông. Vốn dĩ, Đài Loan nằm dọc theo chủ đạo chiến lược đầu tiên, do đó nếu tuyến này bị phá vỡ bằng vũ lực, các khu vực khác cũng sẽ bị ảnh hưởng như hiệu ứng domino. Hệ quả là sự gián đoạn nghiêm trọng trong thương mại quốc tế và gây bất ổn cho khu vực Tây Thái Bình Dương. Bà Thái nêu rõ, việc không bảo vệ được Đài Loan sẽ không chỉ là thảm họa đối với người Đài Loan, mà còn làm đảo lộn cấu trúc an ninh, bệ đỡ cho nền hòa bình và sự phát triển kinh tế phi thường trong khu vực trong 7 thập kỷ qua. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh Đài Loan không tìm kiếm xung đột quân sự, nhưng nếu nền dân chủ của hòn đảo bị đe dọa, Đài Loan sẽ làm mọi thứ cần thiết để tự vệ. Không hề cảnh báo suông, Đài Loan thực sự đang tập trận cao độ nâng cấp năng lực phòng thủ. Người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính cho biết, hòn đảo vẫn đang phát triển tên lửa hành trình Yunfan có thể tiêu diệt các mục tiêu cách xa 1.200 km. Cụ thể, tại Viện Lập pháp hôm 6 tháng 10, ông Khâu đã đưa ra một số kế hoạch sẽ triển khai trong gói phòng vệ 240 tỷ Đài tệ, tương đương với 8,58 tỷ đô la, nhằm nâng cấp năng lực tác chiến trên không và trên biển của hòn đảo. Trong đó, ông công khai thừa nhận sự tồn tại của chương trình phát triển tên lửa Yunfan khi cựu lãnh đạo Quốc dân đảng Giang Khải Thần đã hỏi rằng liệu giai đoạn nghiên cứu và phát triển tên lửa đã thành công chưa và liệu các báo cáo về tầm bắn 1.200 km có đúng không, thì ông Khâu trả lời rằng nhà chế tạo vẫn đang nỗ lực nhưng không tiết lộ thêm chi tiết. Các báo cáo trước đây ước tính tên lửa sẽ có thể tiếp cận các mục tiêu cách Đài Loan từ 1.200 đến 1.500 km. Theo các chuyên gia quân sự hòn đảo, tên lửa Yunfan là biện pháp cần thiết để đáp trả các mục tiêu quân sự sâu bên trong Trung Quốc, nhằm làm gián đoạn các cuộc tấn công nhằm vào Đài Loan. Gần đây, ông Khâu đã đưa ra dự đoán Trung Quốc sẽ tiến hành một cuộc xâm lược toàn diện vào hòn đảo vào năm 2025. Theo khảo sát của Reuters hôm 6 tháng 10, nhiều người dân Đài Loan tỏ ra nghi ngờ với bình luận của ông Khâu Quốc Chính, lãnh đạo cơ quan phòng vệ hòn đảo, rằng Trung Quốc sẽ đủ năng lực tấn công chiếm đảo vào năm 2025. Trong vòng 4 ngày từ hôm 1 tháng 10, Trung Quốc đã điều động gần 150 máy bay chiến đấu xông thẳng vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, nhằm đánh dấu căng thẳng leo thang nhất trong vòng 40 năm, theo lãnh đạo phòng vệ hòn đảo nhấn mạnh. Về diễn biến này, Song Vương, 27 tuổi, nhân viên ngành công nghiệp dịch vụ cho biết, cô không nghĩ bình luận của ông Khâu là thực tế và Trung Quốc thực chất sẽ không tấn công. Ngược lại, Alan Trường, 53 tuổi cho biết, ông rất lo lắng khi Đài Loan trở thành quân bài đàm phán trong cuộc chiến không hồi kết giữa hai siêu cường Mỹ-Trung. Những căng thẳng sụp sôi ở eo biển thời gian qua cũng làm dậy sóng cộng đồng quốc tế. Nhật Bản và Úc hôm 5 tháng 10 kêu gọi đôi bờ eo biển hãy cố gắng đối thoại. Trong khi đó, Mỹ khẳng định đã và đang gửi thông điệp rất rõ ràng của họ về sự mất ổn định do Trung Quốc tạo ra ở eo biển. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một tỉnh ly khai và tuyên bố sẽ sáp nhập bằng mọi giá, kể cả bằng vũ lực nếu cần thiết. Đáp lại, Đài Loan tuyên bố độc lập và sẽ chiến đấu đến ngày cuối cùng để bảo vệ dân chủ tự do. Theo ông Khâu Quốc Chính, Đài Loan dự kiến bổ sung ngân sách quân sự đặc biệt trong vòng 5 năm tới, chủ yếu để sở hữu vũ khí hải quân, chẳng hạn như hệ thống tên lửa diệt chiến hạm của kẻ địch từ bên kia eo biển. Chuyên gia Ian Easton thuộc dự án 2049 có trụ sở tại Hoa Kỳ vừa thúc giục Nhà Trắng tăng cường liên hệ với Đài Loan để tìm cách tháo ngòi nổ căng thẳng xung quanh eo biển Đài Loan thời gian gần đây. Ông Easton đã bày tỏ lo ngại về việc ngày càng có nhiều máy bay quân sự của Trung Quốc xâm nhập vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Ông cũng cho biết nếu vụ việc này còn tiếp diễn thì hậu quả sẽ rất khó lường. Hôm 3 tháng 10, chuyên gia này đã đăng trên Twitter, điều gì đang thúc đẩy hành vi hung hăng của Trung Quốc? Trung Quốc có nhận ra rằng Đài Loan không đủ sức trong việc bảo vệ chủ quyền hòn đảo trước các cuộc đổ bộ hay không? Để dẫn chứng, ông cho biết nếu so sánh với lực lượng không quân POA thì không quân của Đài Loan vẫn còn kém xa về mặt số lượng cũng như chất lượng, khi đa phần các máy bay chiến đấu của Đài Loan thuộc thế hệ cũ và khi xảy ra xung đột trên không, chúng chắc chắn sẽ bị lép vế trước ông lớn bên kia eo biển. Bên cạnh đó, ông Easton cũng tỏ ra không hài lòng khi Tổng thống Mỹ Joe Biden quyết định đình chỉ liên lạc với nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình. Một điều có thể thấy rõ trong mối quan hệ Mỹ-Trung trong 40 năm qua là hai bên chưa công khai trao đổi về vấn đề Đài Loan, hoặc yên lặng hoặc thảo luận kín. Điều này thuận lợi cho Trung Quốc nhưng là điều tồi tệ đối với Mỹ. Ông Easton cho rằng nguy cơ xung đột hai bờ eo biển càng tăng khi các nhà lãnh đạo của những nước đồng minh dân chủ không sẵn sàng đứng lên vì Đài Loan trong cộng đồng quốc tế và yêu cầu thế giới đối xử với hòn đảo trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng.
Những ngày gần đây, sự chú ý của dư luận đang hướng về khu vực thung lũng Gawan, biên giới Ấn Trung, nơi mà cả hai quốc gia tỷ dân đang ngày càng gia tăng quân số thường trực, đề phòng đối phương đến Úc. Hồi tháng 6 năm ngoái, cũng tại khu vực này, quân đội hai bên đã có một trận giáp lá cà gây ra nhiều thương vong. Tướng Manohar Mukund Naravan, Tổng tư lệnh quân đội Ấn Độ cho biết Bắc Kinh đang tăng cường các sư đoàn sơn cước lên các vùng núi cao hiểm trở gần biên giới nhằm giám sát mọi nhất cử nhất động của New Delhi. Đáp lại, Ấn Độ cũng đang ngay lập tức triển khai các binh đoàn tác chiến núi cao nhằm đối trọng với người láng giềng. Quyết định của New Delhi được đưa ra ngay lập tức sau khi truyền thông nhà nước Trung Quốc đưa ra một đoạn video cho thấy các binh sĩ thuộc POA đang hát quốc ca trên khu vực được cho là của Ấn Độ. Tuần trước, vào thứ Tư ngày 29 tháng 9, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Ánh đã cáo buộc binh lính Ấn Độ vượt biên trái phép vào lãnh thổ Trung Quốc. New Delhi trả lời cáo buộc không có cơ sở thực tế. Trong khi đó, nguyên soái không quân Vikram Chaudhary, tư lệnh lực lượng không quân Ấn Độ IAF, tuyên bố lực lượng không quân Trung Quốc hiện diện trên ít nhất 3 căn cứ không quân ở phía Trung Quốc thuộc đường kiểm soát thực tế LAC. Các cơ quan tình báo Ấn Độ gần đây cho biết lực lượng không quân Trung Quốc cũng đang hoạt động tại căn cứ không quân Skardu trong khu vực Kashmir do Pakistan kiểm soát. Ông tin rằng việc phóng máy bay chiến đấu từ lãnh thổ Pakistan khiến Trung Quốc tiếp cận Ấn Độ dễ dàng hơn. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm qua ngày 6 tháng 10 cho biết ông có những cuộc thảo luận rất tích cực đạt được nhiều hiệu quả với các nhà lãnh đạo Pháp trong chuyến công du để hàn gắn mối quan hệ giữa Washington với Paris. Theo đó, ông Blinken đã nỗ lực cứu vớt cải thiện những hiềm khích với Pháp sau khi Mỹ, Anh, Úc bất ngờ công bố thành lập Hiệp ước An ninh AUKUS. Với hiệp ước này, Mỹ sẽ cung cấp công nghệ tàu ngầm hạt nhân cho Úc, khiến Canberra đột ngột hủy thương vụ tàu ngầm truyền thống trị giá tới 40 tỷ đô la với Paris. Dĩ nhiên, Pháp đã rất tức giận và tuyên bố bị đồng minh đâm sau lưng. Mặt khác, ở Paris, ông Blinken còn tham gia một hội nghị quan trọng với Matthew Cormann, Tổng thư ký Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD. Ông Commons bày tỏ lạc quan về cải cách thuế doanh nghiệp toàn cầu có thể hoàn thành trước khi cuộc họp G20 khép lại vào cuối tháng này. Ông Blinken đồng tình và cho rằng tiến độ cải cách rất khả quan trong những ngày qua. Phát biểu trong sự kiện, Ngoại trưởng Blinken cũng nhắc tới Đài Loan, kêu gọi Bắc Kinh giảm bớt áp lực và bắt nạt trực tiếp đối với hòn đảo. Người đứng đầu ngành ngoại giao Mỹ nhấn mạnh, cam kết của Washington đối với Đài Bắc là vững như bàn thạch. Ngoài ra, trong cuộc đối thoại với Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov, ông Blinken đã nhắc đến vấn đề nối lại đàm phán hạt nhân với Iran. Về việc này, Moscow và Washington chia sẻ một số mối quan tâm và lợi ích chung. Hôm 6 tháng 10, Phó Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga ông Kosachev cho biết nước này đang xem xét các biện pháp trả đũa ngoại giao với Hoa Kỳ theo nguyên tắc ăn miếng trả miếng sau khi Washington dọa sẽ thẳng tay trục xuất hơn 300 nhà ngoại giao Nga nếu Moscow không chịu mở rộng biên chế của Đại sứ quán Mỹ. Theo ông Kosachev, Moscow nhiều lần trích dẫn các số liệu thống kê, minh bạch những thông tin mà Hoa Kỳ yêu cầu theo nguyên tắc có đi có lại. Nhưng đổi lại, phía Mỹ liên tục gây hấn với Nga khi nhiều lần làm khó dễ phái đoàn ngoại giao Moscow như kéo dài thời gian cấp thị thực ngoại giao, cắt giảm số lượng nhà ngoại giao của Đại sứ quán Nga. Moscow cho biết sẽ có những biện pháp thích hợp để bảo vệ các nhà ngoại giao và đáp trả Hoa Kỳ một cách tương xứng. Vụ việc qua đó lại thổi bùng căng thẳng giữa hai quốc gia có mối thâm thù sâu đậm này và đẩy thế giới vào một tương lai bất định. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.